Gói bút chì quay bằng tay là dụng cụ quen thuộc với nhiều thế hệ học sinh và dân văn phòng. Dụng cụ này được sở hữu với ưu điểm nổi bật, giúp gọt bút chì nhanh chóng, dễ dàng và an toàn. Gói đít bút chì quay bằng tay có thiết kế nhỏ gọn, tiện lợi, dễ dàng mang theo bên mình. Dụng cụ hoạt động dựa trên nguyên tắc quay tay, giúp gọt bút chì nhanh chóng và tiết kiệm sức lực. Lưỡi dao được làm từ thép không rỉ, sắc bén, giúp gọt bút chì nhọn và đều. Khay chứa bút chì được thiết kế kín đáo, giúp giữ bàn học và nơi làm việc luôn sạch sẽ. Cách sử dụng là cho gọt bút chì vào khay gọt, quay tay cầm theo chiều kim đồng hồ để gọt bút. Khi bút chì được gọt nhọn, được dừng gọt và lấy bút chì ra khỏi tay. Gọt bút chì quay bằng tay là dụng cụ tiện lợi và hữu ích cho học sinh và dân văn phòng. Dụng cụ gọt bút chì nhanh chóng, dễ dàng và an toàn, đồng thời giữ cho bàn học và nơi làm việc luôn sạch sẽ.